Xin chào các bạn. Các bạn có ai còn nhớ cái món bánh tráng khoai lang không? Hôm nay mình làm lại món bánh nhai trẹo quai hàm đó, nhưng với cái size nhỏ hơn, đường kính khoảng 5 tới 6 cm, nên trông giống cái miếng chip hơn là miếng bánh tráng. Và mình có pha thêm dừa sữa để phù hợp với bộ răng già lâu năm sắp rụng rơi. Bây giờ mời các bạn theo dõi cách mình làm. Mình sẽ xài là 1 kg khoai lang. Khoai này mình mua ở chợ Việt Nam. Bạn có thể gọt vỏ hay không gọt vỏ cũng được, nhưng mà phải gọt bỏ tất cả những cái chỗ mà thâm đen. Và mình rửa sạch xong mình sẽ cắt nó ra làm 4. Cắt đôi chiều dài, cắt đôi chiều dọc. Các bạn có thể hấp hoặc luộc. Hấp nồi thường hay là nồi Instant Pot như mình. Mình hấp nồi Instant Pot thì mình đổ vô 1,5 cốc nước. Nếu mà mình luộc thẳng vô nước thì miếng khoai nó sẽ bị nhão hơn, thành ra hấp là tốt nhất. Cũng không cần đổ muối nữa, muối mình để khi mà mình làm bánh mình mới bỏ vô. Xài Instant Pot thì mình sẽ chọn 6 phút normal release. Bạn chọn bấm cái chữ steam á. Sau 6 phút thì khoai đã chín. Khoai này cũng không có được khô lắm. Nó tuy mình hấp như vậy mà bạn thấy miếng khoai nó cũng thấm nước á. Nó rất là ướt. Sau khi vớt ra thì mình sẽ lột vỏ bỏ đi. Để làm mịn ra thành bột thì bạn có thể tán nhuyễn bằng cái cách dùng cái đồ mà chà khoai tây á, hoặc là bỏ qua rây, hoặc là bỏ vô máy mình đánh. Mình thì lúc đầu thì mình nghĩ dùng cái chà khoai tây á, mình đè nó xuống là nó nát ra, nhưng mà nó không có đều, thành ra mình phải bỏ qua cái rây, mình chà thêm lần nữa. Các bạn làm như cách gì cũng được, miễn sao mà nó ra bột là được. Những cái loại khoai mà có dăm thì mình nghĩ nên bỏ vô máy xay, đang xay luôn cái dăm đó ra. Trộn vào đây là 2 muỗng canh bột sữa, nửa muỗng cà phê muối, 4 muỗng canh bột dừa. Cái bột dừa này thì các bạn thích thì trộn vô, còn không thích thì khỏi trộn. Bạn có thể thay thế bột dừa bằng hoàn toàn bột sữa, hoặc là bạn không có trộn gì cả cũng được. Nhưng mà trộn vô thì nó giúp cho cái khoai mình nó bớt là nó dai cứng. Có nhiều người thích ngọt thì bạn có thể thêm đường vô, nhưng mà mình chỉ thích cái vị ngọt tự nhiên của khoai thôi. Cho thêm bột dừa vô thì nó thơm mùi bột dừa, nhưng mà ăn thì nó có cái vị khô, nó hơi bị khô cái cổ á. Khoai này thì nấu chín rồi, nhưng mà khi mà mình làm ra thì mình nướng lại, mình sấy. Nếu mà bạn sấy thì nó cũng ăn được liền, phơi nắng cũng ăn được, nhưng mà nó dai hơn. Khi mình nướng lại thì nó làm cái bánh nó mềm ra. Không phải cái loại khoai nào cũng giống nhau, có thể cùng một loại nhưng mà có thứ thì nó bị ướt hơn, hay là tùy theo cái cách hấp của mình. Thành ra bạn có thể thêm bột sữa, bột dừa tùy ý, cho đến khi nào mà mình cảm thấy mình vò viên, hoặc là bạn có thể bỏ vô trong cái bao bắt bông kem mình bắt ra cũng được.
Cái này á, là khi làm rồi mình tự mình suy nghĩ mình làm tiếp, chứ mình cũng không có biết trước là nó sẽ như thế nào. Có mục đích hiện tại bây giờ á, là mình pha thế nào để mà cái viên bột mình vò viên được. Nó lỏng quá thì mình không vò viên được. Nhưng mà sau này mình làm xong rồi mình mới thấy nếu mà bị lỏng á, thì bạn có thể bỏ vô cái bao ni lông bằng bắt bông kem á, bắt ra một khối giống như là cái làm bánh macaron á, thì mình đè nó xuống nó cũng dẹp ra. Tổng cộng số bột dừa mình ấy là 4 muỗng canh á. Tại vì mình thấy nó cũng chưa được mịn lắm á, thì mình bỏ qua đây. Mình rây mà các bạn, mình nói trước các bạn, nếu mà bạn chà rây như vậy á, thì bạn nên chọn cái tô nó cái miệng nó nhỏ nhỏ để mình để cái rây nó thẳng lên cái miệng tô. Chứ mà cầm tay như mình á, thì mình chà kiểu đó là nó mỏi tay, cái thứ nhất. Cái thứ hai á, là sau khi chà xong 2 củ khoai này thì cái rây mình gãy luôn. Gãy không phải là gãy cái rây mà gãy ngay cái chỗ mình nối với cái tay cầm á. Sức mạnh dữ dội. Mỏi tay lắm. Thành ra kê lên mà chà, mà cái này cái tô nó bự á, mình kê lên cái là nó sát xuống ở dưới. Rồi xong. Bây giờ thì mình bắt đầu vò viên. Mình lấy cái muỗng này, mình vò nó cho nó đều nhau á, khỏi cân khỏi gì. Thì với cái trọng lượng 1 kg khoai chưa bỏ vỏ, trừ vỏ ra mình cũng cỡ 100 gram hả, thì mình làm ra được 48 cái bánh. Vò ra được 48 cái viên này. Mình nhắc lại nè, nếu mà các bạn không có vò viên được, nó lỏng quá đó, thì các bạn có thể bỏ vô bao ni lông hoặc là cái bao bắt bông kem á, mình nặn nó ra. Nặn ra cái mình đè nó xuống cũng giống vậy thôi. Cái màu này nó thay đổi, lúc thì cái ra màu như ô liu, lúc thì nó vàng, lúc thì màu cam. Đó, mình làm đồng loạt, mình đè lên một cái miếng bao ni lông, xong mình lấy cái ly mình đè ra. Nhưng mà bạn để ý, bạn thấy cái viền của chung quanh á, nó không có được mịn, nó không có được mút mà smooth nó không có láng á. Thành ra lát mình nghĩ ra cách nào để làm cho cái viền nó đẹp hơn, chứ còn cái này nó sơ sát quá, nó tà le. Ngó thì đè lên cái ly, nhưng mà nếu mà bạn đè không có đều á, thì cũng bên dày bên mỏng đó nha. Mình đè, mình dùng cái trọng lượng mình đè ngay ở trung tâm á, thì nó ra đều hơn. Lúc đầu thì mình cũng có cán qua một cái nhưng mà nó không có đều, rồi dở lên thì nó dính. Đó, nó còn dở cái này á, thì nó cũng có dính sơ sơ á. Thành ra lát mình nghĩ ra cách khác, nhưng mình chiếu hết cho các bạn coi đủ thứ kiểu của mình. Bây giờ thì mình sẽ làm từng cái. Mình lấy cái miếng giấy plastic, đè trước nó ra cho nó sơ sơ nó, rồi mình cái này trên cái miếng giấy này á, mỏng này thì nó không dính. Bạn thấy mình dở lên là nó mướt luôn, chứ nó không có dính như miếng ni lông dày hồi nãy. Cũng có thể dùng giấy Parchment, cái giấy nướng, giấy nén, để mình đè lên ở phía trên mặt. Bây giờ mình chiếu rõ, chiếu gần lại cho các bạn nhìn xem. Khi mà nó từ lưa cái vành á, thì mình làm thế nào để cho nó mịn
những cái bánh mình làm xong bạn thấy hồi nãy á, nó bây giờ nó mịn hơn á, là nhờ cách nào. Rồi mình làm xong rồi mình không có chưa dở ra nha, mình vẫn để nguyên cái miếng ni lông, rồi mình lấy cái này mình chà nó là chung quanh cái viền nó đẹp hơn. Nó cũng có chỗ dài chỗ mỏng thì mình đẩy nó đó, bạn thấy không, vậy nó chữa được. Rồi bạn có thể đem cái bánh này mình để mình phơi nắng cho đến khi nào khô thôi thì mình vô khi ăn á, muốn cho nó giòn á, thì mình phải nướng nó. Còn nếu mà nơi mà không có nắng á, thì các bạn có thể sấy chín ngay trong lò luôn. Mà nếu mà sấy chín ở trong lò không cần phơi á, thì nhiệt độ khoảng là 350 độ F thì khoảng 170 độ C. Mình sẽ sấy nướng, gọi sấy hay nướng gì đó 10 tới 20 phút tùy theo cái bánh dày hay bánh mỏng. Cái này giống như là cái chip hơn là cái bánh tráng đó, nhưng mà ăn rất ngon. Mình làm xong mà mình mấy cái mà hơi nứt cái mình lo mình ăn trước. Cái bánh nào dai là bạn biết liền, cái màu nó trong lên á, thì cái bánh đó mình bắt buộc phải đem nướng lại nó mới giòn được, không thôi ăn thì gãy cái răng luôn á. Đó, mấy cái nào mà bạn thấy nó trong nha là bắt buộc phải nướng á. Mình bỏ nướng là mình có thể bỏ vô lò nướng hoặc là microwave hoặc là air fry đó, dòng rụm mà rất là giòn luôn. Mình xong rồi bỏ vô chai. Cái chai này mình mà ăn 48 cái mà bây giờ còn chừng đó, chỉ có một buổi là mình ngồi mình ăn sạch rồi. Nó đơn giản lắm mà ăn cũng dễ ghiền. Chỉ có vậy thôi. Mình chia sẻ các bạn đến đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.